Đây chắc chắn sẽ mở ra cho mọi người một trải nghiệm du lịch Phượng Hoàng Cổ Trấn với chi phí hợp lý nhất cho mùa hè này. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Phượng Hoàng Cổ Trấn là một trấn nhỏ nằm ở phía tây tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc vốn nổi tiếng vì vẻ đẹp cổ xưa hùng vĩ, sơn thủy hữu tình hút hồn du khách. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Vài năm trở lại đây, cổ trấn này đang trở thành điểm du lịch không thể bỏ qua vào bất cứ mùa nào trong năm của đủ mọi đối tượng, từ gia đình, cặp đôi cho đến người trẻ ưa xê dịch. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Có rất nhiều cách để tới Phượng Hoàng Cổ Trấn, nhưng thông thường nhất là mọi người thường lập thành nhóm rồi cùng nhau vi vu khám phá chứ không đi theo tour. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel, bởi chỉ có đi như vậy thì mới có đủ thời gian để tìm hiểu hết mọi thứ, lật tung mọi ngóc ngách của vùng đất thú vị này. Cả thành phố như một bức tranh sơn thủy hữu tình với cảnh đẹp, thời tiết cũng là một lợi thế ở đây, thích hợp cho người trẻ lẫn gia đình. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Lý Bích Phương, cô gái Hà Nội xinh đẹp cũng vừa mới có chuyến hành trình tới vùng đất cổ này cùng với một người bạn nữa. Sau chuyến đi của mình, Phương đã rút ra nhiều kinh nghiệm và muốn truyền lại cho những ai đang có ý định thực hiện hành trình. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. 8 câu hỏi cần được thông suốt trước khi lên đường. 1. Không biết tiếng Trung thì có tự đi được không? Đi được nhưng sẽ hơi vất vả trong giao tiếp vì đến 90% người dân ở đây không nói tiếng Anh. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. 2. Vậy làm thế nào để giao tiếp? Dùng body language, ngôn ngữ cơ thể, áp dịch thuật hoặc may mắn tìm được người nói tiếng Anh. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. 3. Người dân Trung Quốc như thế nào? Tất nhiên ở đâu cũng có người này người kia, nhưng nhìn chung họ rất tử tế và nhiệt tình. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. 4. Đi Phượng Hoàng Cổ Trấn bằng tàu có mệt không? Tất nhiên di chuyển nhiều thì mệt, nhưng dọc hai bên đường phong cảnh rất đẹp nên cũng vơi đi phần nào. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. 5. Xin visa Trung Quốc có khó không? Mọi thủ tục thì hãy ra đại sứ quán làm theo từng bước, rất đơn giản và dễ chịu. 6. Đồ ăn ở đây có khó ăn không? Đồ ăn Trung Quốc nhìn trung cay và nhiều dầu mỡ, nhưng đó là nét đặc trưng, rất đáng để khám phá. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. 7. Tự đi vất vả thế sao không đi tour? Đi tour sẽ không đi theo ý mình được và không thể thoải mái ngắm cảnh, khám phá mọi nơi được. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. 8. Thế chốt lại là có nên đi không? Rất nên đi. Ẩm thực hơi đây cũng không phải dạng vừa đâu, bao nhiêu món ngon để mọi người lựa chọn. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng với người lớn tuổi thì bạn nên chọn lựa những món ít dầu mỡ và cay. Xin visa Trung Quốc như thế nào? Để xin visa Trung Quốc bạn cần chuẩn bị những giấy tờ sau. Vé máy bay đi Trung Quốc khứ hồi. Nếu bạn đi tàu có thể book tạm vé máy bay trên mạng nhưng không thanh toán để lấy mã vé thôi nhé. Lịch trình, book phòng khách sạn, tờ khai xin visa, cái này lấy tại đại sứ quán có bản tiếng Việt luôn. 2 ảnh 46, hộ chiếu còn hạn sử dụng 6 tháng, chứng minh nhân dân photo, hộ khẩu photo, nộp hồ sơ tại đại sứ QU. Hồ Chí Minh, 75 Hai Bà Trưng, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Thời gian tiếp nhận hồ sơ 9 giờ đến 11 giờ và 14 giờ đến 16 giờ. Phí nộp visa là $60 nộp tại đại sứ quán tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhớ chuẩn bị tiền đô la trước khi làm visa nhé. Thời hạn làm visa là 4 ngày không kể thứ Bảy, Chủ nhật. Đối với những bạn chưa đi nước ngoài bao giờ thì nên chuẩn bị thêm hợp đồng lao động, xác nhận nghỉ phép của công ty, chứng minh tài chính, cho yên tâm. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Còn về cơ bản mình thấy xin visa Trung Quốc rất dễ, giấy tờ đơn giản và nhân viên cũng rất nhiệt tình giúp đỡ, không hề gây khó dễ gì cả. Cách di chuyển tới Phượng Hoàng Cổ Trấn từ Hà Nội. Cách 1. Bay từ Hà Nội đi Trường Sa, Hồ Nam bằng các hãng bay như China Southern Airlines, China Eastern Airlines. Từ đây tiếp tục đi xe khách đến Phượng Hoàng Cổ Trấn, thời gian đi 5 đến 6 tiếng. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cách 2. Bay 2 chặng. Chặng 1 từ Hà Nội đi Quảng Châu bằng các hãng máy bay như Jetstar, Vietnam Airlines, China Southern Airlines. Chặng 2 từ Quảng Châu đến Trân Gia Giới bằng các hãng máy bay như China Southern Airlines, China Eastern Airlines, Air China, Shanghai Airlines. Chơi ở Trân Gia Giới rồi đi xe khách đến Phượng Hoàng Cổ Trấn, thời gian đi từ 3 đến 4 tiếng. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cách 3. Đi tàu từ ga Gia Lâm, Hà Nội đi Nam Ninh. Thời gian đi khoảng 12 tiếng từ 21 giờ 20 phút đến 10:30 GMT 8 hôm sau. Từ Nam Ninh mua vé tàu đi Hoài Hóa hoặc Trân Gia Giới, tùy lịch trình, thời gian đi 12 đến 14 tiếng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Từ Trân Gia Giới đi bus đến Phượng Hoàng Cổ Trấn, thời gian 4 tiếng. Nếu đi từ ga Hoài Hóa thì đi xe bus đến Phượng Hoàng Cổ Trấn, thời gian đi 1 tiếng. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Phòng khách sạn và dịch vụ Internet chỗ ở tại Phượng Hoàng Cổ Trấn cực nhiều lựa chọn, có thể đặt qua Agoda, Booking, EB, nhưng nên check review xem nhân viên ở khách sạn có nói được tiếng Anh không để tiện giao tiếp khi cần hỏi đường đến khách sạn hay khi cần hỗ trợ mua vé xe, hỏi đường. Về phần Internet thì có thể mua sim 4G tại Việt Nam qua các shop bán sim du lịch quốc tế hay thuê wifi du lịch, hoặc bạn có thể mua sim tại Trung Quốc nhưng nghe nói dung lượng 3G rất nhanh hết. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn cần cài VPN, download app VTNet để vào được Facebook, Google, YouTube, Instagram. Chơi gì ở Trân Gia Giới và Phượng Hoàng Cổ Trấn. Núi Thiên Môn Sơn nằm thuộc vườn quốc gia Trân Gia Giới. Để lên Thiên Môn Sơn thì nhất định ai cũng phải đi qua một đoạn đường dài 11 cây số với 99 khúc cua ngoạn mục. Cung đường này được gọi là đường lên chốn bồng lai bởi khi đi qua sẽ cho con người rất nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau, từ hồi hộp, háo hức tới mãn nhãn vì cảnh đẹp hai bên đường, nhưng cũng không khỏi thất tim khi qua những khúc cua hiểm trở. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi lên tới đỉnh thì trước mắt hiện ra sẽ là cảnh sắc đẹp đến mê hồn, với khí hậu nhiệt đới ẩm bao quanh ngọn núi là những màn sương mù, đan xen là màu xanh của cây cỏ sẽ đem đến cảm giác vô cùng thư thái và thanh tĩnh. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một vẻ đẹp ngây ngất lòng người đây mà. Đặc biệt vào những ngày thu, đứng từ trên đỉnh núi Thiên Môn Sơn du khách sẽ có dịp thưởng ngoạn bức tranh thiên môn ngày thu với gam màu rực rỡ của sắc thu màu đỏ vàng của cỏ cây. Sắc thu rực rỡ đan xen những ngọn núi hùng vĩ ẩn hiện trong màn sương mỏng tạo nên một khung cảnh lãng mạn và nên thơ đến nhường nào. Vũ Lăng Nguyên, nơi này được ví là cảnh tiên giới thu nhỏ, có khoảng 3.000 cục đá thạch anh và sa thạch tạo thành cùng vẻ đẹp tự nhiên của thung lũng, rừng, hang động, hồ nước và thác nước. Đây cũng chính là nơi quay phim Avatar. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra còn có cây cầu kính dài nhất thế giới, Hồ Bảo Phong nơi quay phim Tây Du Ký, Phượng Hoàng Cổ Trấn là nơi yên tĩnh, thích hợp cho những người ưa hoài cổ. Khi đến đây, chỉ cần đi loanh quanh khám phá các ngóc ngách là đã quá đủ cho chuyến hành trình. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra, thời gian đi thưởng ngoạn khắp nơi thì những dãy nhà cổ, thành quách hay đền chùa với lối kiến trúc Trung Quốc đặc trưng cũng là điểm cực kỳ thu hút. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel.
Giá tiền này là Phương cũng không tiết kiệm, đi tàu thì chọn loại vé đắt nhất tốt nhất, ở homestay cũng chọn cái đẹp đẹp, ăn uống thì tùy hứng nên nếu tiết kiệm thì chắc chỉ tốn 11 đến 12 triệu cho chuyến đi này thôi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vậy thì còn chờ gì nữa, hè này nếu chưa biết đi đâu thì sao không thử tới Phượng Hoàng Cổ Trấn một chuyến xem sao.